Em thấy mọi thứ cũng đã đủ với chị Vi. Không ấy, chị chốt cho em luôn đi chị. À mà khoan em ơi, để chị về chị hỏi ý kiến chồng chị cái đã. Giờ cũng trưa rồi, anh đang chờ cơm chị nhà hả em? Chị khỏi đi đâu hết á. Ủa cái con Camry nè anh chị. Con chị là chị ưng rồi mà chị còn phải hỏi ý kiến của anh nữa. Chương trình bây giờ giảm tới 150 triệu mà sao mình không chốt? Dạ thì trong cái tuần lễ sự kiện sale lớn nhất năm nè anh chị, chương trình Black Friday diễn ra từ ngày 17 tới ngày 30 tháng 11 thì mình có giảm tiền mặt nè, tặng phụ kiện nè, bảo hiểm nè, tất cả các chương trình khuyến mãi rất là hấp dẫn mà không phải riêng Camry, áp dụng cho tất cả các dòng xe bên em luôn. Thì đó, nếu mà em nói mà anh chị mà chốt được trong cái chương trình này thì nó